Em xin chào mọi người đang xem video. Đầu video em xin được chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và xem video vui vẻ. Hôm nay em sẽ chia sẻ đến mọi người một món ăn đặc sản ở quê hương em. Đó chính là món ba chỉ gác bếp. Không biết quê hương mọi người có món đặc sản gì ngon không ạ? Còn quê hương em thì có rất nhiều đặc sản và nổi tiếng vẫn là thịt gác bếp, và thịt ba chỉ gác bếp là một trong những món thịt được mọi người rất là ưa chuộng. Bây giờ mọi người hãy cùng vào bếp để cùng em thực hiện món ăn này nhé. Đây trai em mới đi mua về cho em được 5 cân thịt ba chỉ này để mình làm gác bếp này. Mình phải mua thịt người ta mới thịt đấy, nó mới tươi ngon. Đây là nó đã rửa qua rồi này. Bây giờ mình sẽ thái ra để ướp gia vị. Mừng bùng sẽ chọn những cái xe cam vàng mà mấy nhỉ. Đây ba chỉ mình sẽ thái miếng to to và dài dài một chút. Mình hun nó sẽ bị teo vào ấy mọi người ạ. Cho nên là mình cứ thái to, thái dài. Để làm được một mẻ thịt gác bếp ngon, việc chọn thịt cũng rất là quan trọng. Mình sẽ phải dậy từ sáng sớm, xuống dưới cổng chào, cổng bản đấy, chỗ em gọi là bản mọi người ạ, để chọn quán nào mà người ta cái thịt lợn nhà nuôi thì thường trên này nuôi sẽ không cho ăn cám nhé. Mọi người sẽ tuôi bằng cái chấu mà mình đi sát thóc, rồi nấu lên với rau cỏ bình thường là cho lợn ăn thôi. Thì thịt của mình ăn nó sẽ ngon và sạch, thơm thịt nó sẽ không bị bở nữa. Trời lại mưa rồi, mưa to quá. Đây thịt em đã thái xong nhá, rất là tươi ngon luôn. Đây em đã chuẩn bị nguyên liệu để mình ướp với thịt. Em có hạt dổi này, gừng, hạt tiêu, sả, ớt và tỏi. Nếu như mà mình có mắc khén nữa thì cho thêm mắc khén, nhưng mà nhà em hiện tại là đang hết mắc khén nhá. Hạt dổi này em sẽ nướng bằng than cho nó thơm này. Hoặc là nếu như mọi người không có than, mọi người có thể rang ở trên bếp. Còn những nguyên liệu này mình sẽ dập nát nó ra. Hoặc nếu như nhà bạn nào có máy xay thì mình xay ra cho nó nhuyễn cũng được. Đây hạt dổi sau khi nướng xong em sẽ mang ra giã nhé. Giã cho nó nhuyễn. Đây mình sẽ giã nhuyễn như này này. Đây hạt dổi em đã giã nhuyễn như này nhá. Đây em đã đầy đủ các gia vị để mình ướp thịt nhé. Bây giờ em sẽ ướp thịt này. Bây giờ em sẽ cho tất cả những gia vị này vào, đổ luôn vào đi em. Không cần phải cho từng cái một đâu mà. Đấy. Đằng nào mình chả trộn. Tiếp đến mình sẽ cho muối trắng. Mình sẽ dùng muối trắng thì thịt mình nó sẽ đậm vị và ngon hơn nhé. Cho mì chính nữa này. Ba thìa mì chính đi. Muối trắng nó mặn đấy. 3 thìa mì chính này. Rồi trộn đều tất cả. Rồi mình trộn đều tất cả lên và ướp thịt này trong vòng 6 tiếng. 5 đến 6 tiếng nhé.
là mình có thể đi hun được. Đây em sẽ dùng đũa để đảo, tại vì không có găng tay. Nếu mà mình dùng tay thì ớt cay lắm. Dùng ớt chỉ thiên này cay lắm, nhưng không cho tay vào ướp được. Mình đảo đều nó. Đây là đặc sản Tây Bắc nha mọi người. Mỗi lần về bà ngoại là cứ phải làm 1-2 mẻ mang về để làm quà biếu. Rồi. Sau khi mình ướp xong, mình sẽ cho vào đây thêm một ít rượu trắng này để mình ướp cùng với thịt. Khói rượu nó bay hơi hết. Lúc nào hun khói thì rượu nó sẽ bay hơi hết. Với cả bây giờ mình cho vào ướp ý, là để giữ màu cho thịt. Một phần là để nó khử mùi tanh của thịt. Ướp này phải có rượu nhé mọi người. Rồi bây giờ em sẽ để trong vòng 6 tiếng nữa. Em sẽ mang đi hun này. Đây thịt em khi đã ướp xong này. Bây giờ em sẽ mang đi hun khói. Được hơn 5 tiếng, gần 6 tiếng đấy. Mà màu thịt nó vẫn tươi ngon như này. Đây là chỗ để em hun thịt nhá. Đây mình sẽ hun vào cái giá này này. Bên dưới mình sẽ cho lửa liu riu. Đấy. Là mình sẽ hun từng mặt một. Để em hun miếng to nhé. Miếng to mình giải. Nó ướt nó phết mà. Phết mừ. Này mình cứ xếp thế này, hun từng mặt một thôi. Mình sẽ hun từ giờ đến tối. Hôm nay trời mưa nên là sẽ không phơi nắng được.
Nếu như bình thường mà mình làm thịt các bếp này, mình ướp xong mình sẽ phơi nắng cho nó se se đi rồi mình mới hun, thì thịt của mình màu nó sẽ đẹp hơn và nó thơm mùi nắng ấy. Nhưng mà hôm nay trời mưa không phơi nắng được nên là em cho lên hun luôn nhá. Đấy, bây giờ cứ hun như thế này thôi cho đến khi được. Thì thịt này mình đã xe một bên nhá. Bây giờ mình sẽ lật này. Mình cứ để ý và lật chở nó liên tục thôi là nó sẽ khô. Đây video. Khói nghi ngút. Màu cũng khá là đẹp đấy. Đẹp trai rồi. Rồi, bây giờ mình xem rượu của mình. Này, thế này là xong nha. Thịt của em này nghi ngút khói. Nhìn nó khá là ngon rồi đấy mọi người ạ. Đây là em đã hun được xem nào, mấy tiếng rồi nhỉ? 5 tiếng rồi đấy. Rồi. Sau 6 tiếng em lại ra kiểm tra thịt ba chỉ gác bếp của em này. Nó cũng sắp khô rồi nhá mọi người. Mình làm miếng to, dài, nhìn nó rất là đẹp. Ba chỉ này mình xào với lá chanh thì gọi là tuyệt vời mọi người ạ. Ăn rất là ngon. Bây giờ em sẽ hun tiếp nhá. Bao giờ nó khô hẳn thì sẽ được này. Đây, mình cứ dụi bếp củi như thế này thôi, để lửa liu riu và nó có than là mình hun. Đây, thành quả của em đây. Bây giờ em sẽ cho xuống bếp cái mẻ thịt ba chỉ gác bếp này nhá. Ui, nóng. Đây, mình sẽ để hun nó ở tầm mức như này thôi nhá, là vừa ngon này. Sẽ không để nó khô quá. Rồi, bây giờ em sẽ cho xuống bếp này. Này, miếng ba chỉ của em rất là ngon, thơm. 5 cân tí cân. 5 cân bây giờ không biết còn được mấy cân đây. Ướp này, em ướp này. Tuyệt vời. Đó là tuyệt vời rồi. Sao bởi lưu. Cái này xong đến lúc mình xào lá chanh thì ngon tuyệt vời luôn. Màu rất là đẹp này. Đây 5 cân thịt nhá. Bây giờ mình sẽ cân thử. Này vẫn được hơn 3 cân này. Tại vì em cũng không để nó ngót quá. Để như thế này mình xào nó sẽ vừa ngon này. Ba chỉ ăn nó sẽ vừa mềm vừa thơm này.
Còn nếu mà thịt các bếp thì mình sẽ để nó khô hơn. Còn ba chỉ thì mình sẽ để thế này thôi mọi người ạ. Đây nha, thành quả rất là tuyệt vời. Đây, rất là thơm ngon nha. Em rất cảm ơn mọi người đã xem hết video của em. Nếu như mọi người thấy thích, mọi người nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh. Mọi người có thể ấn vào chuông thông báo để có thể nhận những video tiếp theo của em. Em sẽ chia sẻ đến mọi người những món ăn đặc sản quê hương em và những món ăn gia đình nhé. Còn bây giờ em xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo của em ạ.